Tôi là Cao Trung Kiên, sinh năm 1979, chỗ ở hiện nay là An Nhơn, Châu Thành, Đồng Tháp. Hiện tôi là hộ chăn nuôi heo, gà, vịt. Cuộc sống hàng ngày của tôi là bắt đầu từ 5 giờ sáng. Từ khi mà cái giá heo tuột mà cái giá thức ăn lên đó, tôi thấy chăn nuôi không có lãi nữa, tôi mới đi kiếm xác đậu nành về mình tự chế cho heo ăn, thấy nó cũng đạt hiệu quả nhưng mà nó rẻ hơn cái thức ăn công nghiệp. Tôi cho heo ăn là xác đậu nành tấm mình xay bột ra với cái thức ăn đậm đặc, nước hèm. Mỗi con tôi cho ăn vậy tính ngày cái chi phí so với cám viên thì nó lợi 10 đến 15 ngàn một con. Trước khi nuôi mình mới bước vào nghề mình cũng chưa biết là loại hãng thức ăn nào tốt, rồi từ khi mình mua cám con cò về cho nó ăn mình thấy nó vừa rẻ mà vừa có hiệu quả nên mình xài cám con cò. Heo nái đẻ thì nó ăn gấp 3-4 lần của con heo nái mang thai rồi. Tại vì nó phải ăn ngày 4 cữ, mỗi cữ ăn vậy 2 kg là một ngày nó tính ra nó 8 kg nó mới đủ cái dinh dưỡng nó nuôi con đó. Cái chích kháng viêm á là mình chích penicillin, rồi kích sữa rồi mình chích Catosan, nhưng mà thường người ta xài là 1 xê cho 10 kg thể trọng, nhưng tôi xài 7-8 kg cho 1 xê vậy đó. Mình thấy nó hiệu quả hơn với đỡ lần chích hơn vậy. Thường thì con heo mới đẻ ra 3 ngày là chích sắt lần 1, còn 10 ngày là chích sắt lần 2, còn 27 ngày là chích sắt lần 3. Thường người ta xài 1 liều một mà tại người ta ngại chích thuốc á. Thì có bán loại thuốc là chích cho heo chỉ chích 1 lần, còn tôi thì tôi xài 3 lần, tại vì trong thời gian con heo con mình phải thiến nó mất máu, mình xài 3 lần vậy là nó sẽ bổ sung máu cho con heo nó đầy đủ, nó không mất dinh dưỡng. Thường thì con heo con nó dễ bệnh nhất là từ 10 đến 15 ngày tuổi là nó dễ bệnh E. coli nhất. Chỗ tôi ở là nó có con sông, nước lớn chảy vô, nước gồng chảy ra, thường tôi đợi nước lớn á, nó vô rồi bơm lên lu lóng phèn để cho heo ăn. Mà tôi nghĩ chắc do là nguồn nước ở trên ruộng nó đổ xuống á, nó có thuốc trừ sâu đồ á, rồi heo mẹ ăn vô nó lây. Thường là người ta nuôi là heo mới đẻ ra khoảng 3 hoặc 4 ngày người ta thả chung với mẹ. Đối với tôi nuôi tôi cưng nó khoảng 10 đến 15 ngày mà con heo nó cứng cáp, heo mẹ cứng, con heo con nó cứng luôn ha, mình mới thả qua cho nó ở chung với mẹ, thì lúc đó là tỷ lệ hao hụt là không bao giờ có. Khoảng 2 năm về trước ở nhà tôi có nuôi 50 nái, 50 thịt, nhưng mà sau này nuôi heo thịt lỗ quá tôi mới nghỉ nuôi heo thịt, lấy chuồng đó mình tận dụng mình nuôi vịt, nuôi đồ đó. Lúc đầu mới nuôi thì tỷ lệ hao hụt cũng từ 10 đến 20%, mà lúc mình chưa biết thuốc đó. Từ khi biết thuốc tới giờ thì tỷ lệ hao hụt khoảng 1-2%. Vịt thì thường nó hay bị cảm cúm với mà đường ruột á. Cảm cúm thì cho uống paracetamol, còn đường ruột thì cho uống amoxicillin với tetra. Xài của thuốc tây ra mà thấy nó cũng có hiệu quả lắm. Thì mỗi lần vịt nó bị cảm cúm với bị đường ruột rồi thì mình cho uống nó cũng như người vậy đó, mỗi thứ một viên dùng cho con vịt vậy đó. Vịt mới bắt về thì mình cho nó uống gà vịt đó, rồi với cho nó ăn cám viên từ 1 đến 30 ngày tuổi. Thường thì trên 30 ngày tuổi tôi mới cho nó ăn thức ăn tự chế á. Thức ăn tự chế thì lục bình, cám nhuyễn, rồi tấm, thức ăn đậm đặc của heo á, mình trộn chung với mình cho nó ăn. Thì mình nuôi mình tự chế vậy đó, mình thấy ăn cái thời gian nó cũng rút ngắn hơn từ 10 đến 15 ngày vậy đó. Gà thì mình nuôi để thả vườn để ăn thịt vậy thôi. Thì gà mới nở ra mình cũng cho nó uống thuốc, uống gà vịt vậy đó, rồi cho ăn cám viên từ 1 đến 42 ngày tuổi. Thì lúc đầu mới nuôi cũng không biết gành đó, thì từ khi mình nghe cái đài phát thanh của tỉnh Vĩnh Long đó, nó dạy cho mình là cách thức chăn nuôi. Gà trong giai đoạn dễ bệnh nhất là từ 25 đến 40 ngày tuổi. Thường thì cỡ 15 đến 20 ngày tuổi là tôi ngừa cho nó uống 3 ngày vậy đó. Cái mình ngưng 1 lần. Khoảng 10 ngày sau mình cũng cho uống 3 ngày vậy đó, mình ngưng 1 lần. Cứ 1 tháng mình làm 3 lần vậy đó, cái mình ngưng. Ở đó tôi ngủ giữ gà với 1 ngày, rồi mình quan sát gà với mình cho ăn rồi đó. Tại vì gà là mình yêu thích, mình phái nên mình phái ở ngoài đó hơn ở trong nhà. Thì thường là tôi tiếp xúc với gà vịt á, xong rồi tôi ra tôi có cái thùng thuốc sát trùng tôi nhúng tay vô hoặc rửa chân. Còn cái chuồng chạy á, thì xịt định kỳ hàng tuần, cứ 1 tháng thì 4 lần vậy đó. Công việc chăn nuôi hàng ngày của tôi thì xoay vòng từ sáng đến trưa chiều là cho heo ăn, cho gà ăn, cho vịt ăn vậy nè. Theo như mà giá heo lên xuống kiểu này chắc
tôi sẽ ngưng nuôi heo mà tôi quay qua tôi nuôi gà.